Chiến sự ngày 336. Tổng thống Biden viện trợ xe tăng M1 Abrams cho Ukraine. Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố chuyển giao 31 xe tăng M1 Abrams cho Ukraine, nối tiếp quyết định của Đức viện trợ xe tăng Leopard, trong bối cảnh quân đội của chính quyền Kyiv chính thức rút khỏi thị trấn miền đông Soledar sau 9 tháng giao tranh ác liệt. Ukraine xác nhận rút khỏi Soledar. Quân đội Ukraine rút khỏi thị trấn Soledar với mục tiêu tránh tổn thất thêm binh lực sau khi Nga hoàn toàn kiểm soát nơi này. Tuyên bố trên đánh dấu lần đầu tiên Ukraine xác nhận rời khỏi thị trấn của tỉnh Donetsk, cách thành phố Bakhmut khoảng 18 km về hướng Bắc. Trong khi Nga tuyên bố kiểm soát toàn bộ thị trấn từ ngày 13 tháng 1, phía Kyiv liên tục nói rằng giao tranh vẫn tiếp diễn tại đây. Phát biểu trên đài Supine, ông Secheva, người phát ngôn Bộ Chỉ huy Quân sự miền Đông của Ukraine, cho biết trong thời gian qua các đơn vị tại đây đã làm kiệt quệ sức lực của lính Nga, gây khó khăn hơn cho lực lượng đối phương nếu muốn tiếp tục tiến quân về hướng Bakhmut. Việc Nga kiểm soát Soledar đánh dấu thắng lợi đáng kể đầu tiên của Moscow kể từ khi kiểm soát thành phố Lysychansk ở tỉnh Luhansk từ Ukraine. Cũng trong ngày 25 tháng, thành phố Zaporizhia ở Đông Nam đã trúng đòn tấn công của Nga, theo đài CNN dẫn thông tin từ Hội đồng thành phố. Còn TASS dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cho hay máy bay Nga, đơn vị tên lửa và pháo binh đã bắn phá 79 đơn vị pháo binh trong vòng 24 giờ tính từ thời điểm cung cấp báo cáo. Trong số các vũ khí phương Tây bị Nga phá hủy có một số pháo tự hành do Đức sản xuất, quyết định quan trọng của Mỹ và Đức. Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Biden công bố kế hoạch viện trợ 31 xe tăng M1 Abrams cho Ukraine, đánh dấu sự thay đổi trong chính sách về vấn đề Ukraine trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga gần tròn năm. Xe tăng M1 Abrams sẽ mất nhiều tháng trước khi có thể đến được Kyiv, và lính Ukraine cần trải qua thời gian huấn luyện kéo dài nếu muốn vận hành, theo đài CNN dẫn lời một quan chức cấp cao của chính quyền Washington. Trước đó Đức công bố kế hoạch gửi đợt xe tăng ban đầu gồm 14 chiếc Leopard 2 từ kho của nước này cho Ukraine, đồng thời Berlin cũng phê chuẩn các gói viện trợ xe tăng của những nước mua xe tăng do Đức sản xuất cho Kyiv. Mục tiêu của Đức và đồng minh châu Âu là cung cấp đủ xe tăng để lực lượng Ukraine thành lập được 2 tiểu đoàn. Là quốc gia sản xuất xe tăng Leopard 2, Đức phải phê duyệt giấy phép xuất khẩu nếu các nước muốn chuyển xe tăng Đức cho một quốc gia thứ ba. Vì thế, quyết định trên mở đường cho xe tăng Đức từ nhiều nước có thể đến Ukraine. Hiện Ba Lan, Hà Lan, Tây Ban Nha và Na Uy đã quyết định hoặc đang nghiêm túc cân nhắc viện trợ xe tăng mua từ Đức cho chính quyền Kyiv. Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia Jazo Lanat cho hay sẵn sàng gửi ngay lập tức 30 xe tăng T-72 cho Ukraine, nếu có thể tiếp nhận xe tăng thay thế từ phương Tây. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Olerenikov cho biết đã điện đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin trong ngày 25 tháng 1, bao gồm khả năng Mỹ giao xe tăng tác chiến chủ lực cho nước này. Nga có lo ngại khi xe tăng phương Tây đến Ukraine. TASS dẫn lời nghị sĩ Andriy Katapolov, Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng Hạ viện Nga cho hay xe tăng Mỹ hay Đức không phải là điều đáng quan tâm, mà chính là kế hoạch thành lập và huấn luyện các đơn vị xe tăng mới của quân đội Ukraine. Phát biểu trên đài Russian TV, Chủ tịch Katapolov lưu ý rằng lực lượng vũ trang Ukraine sẽ phải học cách điều khiển xe tăng mới, huấn luyện đội ngũ vận hành, thiết lập hệ thống bảo trì và cung cấp. Theo ông Katapolov, phương Tây càng đưa thêm nhiều dòng vũ khí khí tài hơn nữa đến Ukraine thì vấn đề bảo trì, cung ứng sẽ càng dễ xảy ra trục trặc. Bên cạnh đó, các chuyên gia quân sự Nga cho rằng xe tăng Đức và Mỹ không thể được đưa trực tiếp ra chiến trường, mà cần trải qua thời gian dài huấn luyện. Theo các chuyên gia, chương trình huấn luyện lính xe tăng Leopard 2 ở Đức và Anh kéo dài hơn 12 tháng, trong khi lính Ba Lan trải qua từ 2 đến 3 năm mới vận hành thành thạo dòng xe tăng Leopard. Trong khi đó, đài CNN dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius ước tính chỉ mất khoảng 3 tháng để xe tăng Đức tham gia trận địa trên thực tế ở Ukraine. Về phần mình, sau khi vận động thành công phương Tây viện trợ xe tăng, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho hay mục tiêu kế tiếp của chính quyền Kyiv là thuyết phục các nước chuyển giao những dòng tiêm kích thế hệ thứ tư như F-16 của Mỹ.